châu bốn phương, Việt Nam đất nước chúng tôi xin chào. Người nào còn chịu trong khói bom mà sợ đây cất cao lời ca vàng. Hà Nội thủ đô con tim thương yêu, ngược sự phố xa đã vui thêm nhiều. Tàu vào Nam trường vang tiếng ca, ngàn bàn tay vẫy vô cho tương lai. Sài Gòn hôm nay bao nhiêu đổi thay, hòa đất với bao công trình, từ bàn tay cùng nhau đắp xây. Để giờ đây chúng tôi mời mời với những con người Việt Nam thôi, đến với quê hương đất nước thanh bình, đến với Tết đón giao thừa ngày 30, với những chiến công một sáu năm. Yeah.